Hello, hello, hello các bạn ơi. Hello bạn Trường, hello bạn Thành, hello, good evening. Mọi người vô sớm nhỉ? Hôm nay mình vô hơi trễ chút, mình vừa mới soạn xong tài liệu luôn á. Hello, ok. Mọi người nghe mình nói rõ không ta? Chào bạn Lính, bạn mới vào hả? Mới học hả? Mới vào hả? Đó là ngày 11 rồi, nhưng mà là ngày đầu tiên của topic mới ha. Học một cái chủ đề mới, câu chuyện mới. Handsome guy. Đầu tiên của chủ đề mới, một câu chuyện mới. Ok, welcome bạn Lĩnh. Chào bạn Lĩnh đến với channel của mình ha. Ừ. Cùng nhau học tiếng Anh ha. Ok, 6 rồi. Nay là mới nha mọi người. Nay thì nó sẽ khá là lạ một chút, đó là mình sẽ cho các bạn nghe khá là nhiều. À, sáu. Rồi, bắt đầu đi ha. Bắt đầu nha. Không thấy bạn nào. Bắt đầu nha. Ok. Thì bây giờ nha, mình sẽ bật cái loa lên. Sau đó mọi người nghe và mọi người thử gõ lên coi là mọi người nghe được cái gì nha. Ok, bắt đầu. Nghe thấy gì ta? Was there a girl? There was a guy. Mọi người nghe thấy gì không? Câu này nè. There was a guy. Mọi người nghe gì không? Nghe thì mọi người hãy gõ lên. Còn nếu mọi người không nghe được cái gì thì mọi người nói là I cannot hear anything. There was a guy. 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 Nói cho các bạn nghe luôn. There was a guy. Rồi. There was a guy. Bạn Thành nghe quá tốt. Was there a girl or was there a guy? Thấy chưa? Mọi người nghe cái câu thông tin là statement và thầy AJ hỏi ngay lập tức luôn. Was there a girl? Was there a guy? Lưu ý. Đấy. Câu thông tin của chúng ta. There was a guy. Was there a girl or was there a guy? Đúng rồi, bạn Thành. Trường, yeah. There was a guy ha. There was a guy. Trường ha. There. There. There means something far from you a little bit. Gì đó xa. There means there. Đằng kia. Đó. There was something that means có một cái gì đó ha. There was a guy ha. There was a guy. Mình có thể đọc nối thành there was a, there was a, there was a guy, there was a guy. Okay. So the question is, was there a girl or was there a guy? So I think you know the answer, right?
There was a guy. Các bạn đọc giống mình ha. There was a guy. Đọc nổi thành là there was a guy. Các bạn nhìn cái miệng mình, cái chữ there thì rất là nhiều bạn đọc sai cái chữ there. Bạn sẽ đọc là ze hoặc là de, không phải ha. There, cái lưỡi mình sẽ nằm ở giữa hai cái hàm răng của mình á, lè ra ha. There. Đó. There was a guy. Đó, mình vừa chỉnh luôn phát âm luôn ha. There was a guy. Thì đúng hơn. Rồi. Thì chắc chắn là câu trả lời là yes. There was a guy. Was there a girl or was there a guy? Oh, a guy. I just said A it. guy. There was a guy, and what was his name? Rồi. Was his name Bill? Mọi người có nghe được câu hỏi không? Nếu mọi người nghe được câu hỏi thì mọi người hãy chọn câu trả lời. Mọi người có thể đoán được cái câu trả lời không? What was his name? Nghe được không? And what was his name? What was cái gì? What was gì? Thôi mình cho các mọi người xem nha. And what was his name? Was his name Bill? Bây giờ đây là một câu hỏi mà chúng ta không biết câu trả lời đúng không nào? Mình không biết thông tin trước. Vậy mình có thể đoán không? Các bạn có thể đoán bất kỳ. What was his name? What was his name? What was his name? Was his name Bill? So you can say, oh, I don't know. I have no idea. Maybe his name is Bill. Or Bill. You can also answer, I don't know. Or you can answer, I have no idea. I have no idea. I have no idea. Mình thường á, mà mình nghe câu này mình không biết, mình sẽ không trả lời được thì mình sẽ nói là I have no idea. I have no idea. Bạn Thành trả lời là yes. I think his name was Bill. Okay. Yeah, his name is Bill or his name was Bill. Okay. Bạn Trường hiểu không? Bạn Trường hiểu câu này không? Tức là mình sẽ nghe. Thực ra là mình không muốn cho các bạn xem câu hỏi trước đâu mà các bạn phải nghe và các bạn trả lời theo cái ý của các bạn để các bạn hiểu, nhưng mà các bạn xem câu hỏi cũng được, không sao. Yes, I think his name is Bill là câu trả lời của bạn Thành ha. Đó, bạn Trường lưu ý ha. His name is Bill. Rồi thì các bạn đoán là his name is Bill. Bây giờ các bạn hãy cùng nghe câu trả lời và xem thử là tên của ấy là gì nha. Hi, and what was his name? Was his name Bill? No. What was his name? Well, come on, what was his name? His name was George. Mọi người thấy câu trả lời là Bill có đúng không? Để cho nó là was his name Bill? No. So what was his name? Thì AJ nói là come on. Come on, mọi người nghe không? Come on, what was his name? His name was George. Mọi người có biết George cái chữ như thế nào không? His name was George. Cái phần này nó sẽ khó hơn một chút mà đúng không? Mọi người thấy thầy AJ nói nhanh hơn. Chúng ta học đến bài thứ 3 rồi cho nên là thầy AJ sẽ tăng tốc độ lên ha. Bạn Thành nghe thành là his name was George. George. Khá là đúng rồi đó. No, right? Was his name Bill? No. His name was Joe's. Bạn Trường thì nghe thành Joe's. Okay. Now, one more time ha. His name was George. His name was George. Thực ra cái chữ này rất là khó đọc ha. Chữ này rất là khó đọc. Đây. Cho các bạn xem đáp án nha. Ấy. His name was George. Bình thường á, mình mà không biết cái chữ này mình thường sẽ đọc là George. George. Nhưng mà thực ra không phải vậy ha. Cái chữ này rất là hay. Cái tên khá là hay trong tiếng Anh mà mình đọc không được. Bây giờ mình mới nghe mới biết là cái tên này đọc là George. Chữ G này. George. Giống như là cái chữ L với chữ O này, chữ R này nè, có cái gì ở đây đó. Nó giống như là ở đó cho có vậy đó mọi người.
nhưng mà đọc là George. Thì cái tên không quan trọng lắm ha, nhưng mà mình thấy vui dùng được rồi. Yeah. His name was George. Có thể luyện cái âm âm George. George. Yeah, George Bush. Đúng rồi, yeah, mình có thể tưởng tượng ra tên ông đó thôi. George Bush. George. George. Lúc mình học cái bài này ngày xưa mình thấy cái tên này là mình bị níu lưỡi luôn các bạn. Ok, mình sẽ nghe lại từ đầu đến cuối một lần nữa nha mọi người. There was a guy. There was a guy. Was there a girl or was there a guy? There was a guy. Mình sẽ trả lời như vậy nha A mọi người. guy. I just said it. There was a guy, and There what was was a his guy. name? And what was his name? Was his name Bill? Was his name Bill? Mọi người sẽ cùng đọc với mình như vậy nha. No. No, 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 no. What was his name? What was his name? Well, come on. What was his come name? on. His What name was was his name? George. His name was George. Đó, mình sẽ học như vậy đó mọi người. Mình sẽ theo thầy luôn. There was a guy. Was there a girl or was there a guy? Cái chữ này nè mọi người, gọi là girl nha mọi người. Mọi người lưu ý nha, chữ này không phải là đọc là girl. Thực ra thì mọi người đọc là girl cũng được với cái trình độ tiếng Anh cơ bản. Mọi người đọc là girl cũng được. Girl chữ g với chữ ơ ha, nhưng mà thực ra đúng thì mình phải là girl. Nó sẽ có chữ r và chữ l luôn. Nếu mọi người đọc đúng thì mình sẽ đọc là was there a girl? Was there a girl? Cái chữ l nó sẽ uốn lên, chữ r nó cong vô xong nó uốn ra ngoài lại. Tức là khá là khó. Ngày xưa mình không biết, mình cứ đọc là gơ thì cũng được, nhưng không sao, mình đọc đúng hơn thì nó sẽ. Rồi bây giờ mình sẽ nắm bắt là there was a guy and his name was George. Okay, remember this. The first statement. There was a guy and his name was George. Now we'll listen to the second statement and you write down the statement that you hear. Okay. There was a guy, and his name was George. And George, of course, had a problem. Okay, can you hear that? There was a guy and his name was George. And George, of course, had a problem. Mọi người nghe không? Cái đầu tiên là mọi người biết đúng không? There was a guy, his name was George. And George là George, mình đọc là George đi ha, George đi ha. And George, of course, had a problem. Had a problem. Had a problem. Nghe không? George has a problem. Ok, has thì cũng được, nhưng mà thì AJ đây đã sử dụng chúng ta là cái chữ had a problem. Ha. There was a guy, and his name was George. And George, of course, had a problem. Had a problem. Thì tại sao ở đây là had? Mình không quan tâm ha. Mình nghe thầy AJ nói là had a problem. Had a problem. Thì mình nghe là had problem. Nhưng mà mình nói cho mọi người biết thì thực ra là had. Nó dùng ở đây tức là một cái gì đó đã kết thúc rồi. Cái vấn đề đó đã kết thúc hoặc là chưa xác định. Chưa xác định vấn đề là gì. Had. Nhưng mà thôi mình không quan tâm ha. Had a problem. Mình cứ hiểu như vậy là được rồi. Biết trong tình huống này thì AJ nói là had a problem. Ok. Rồi mình sẽ nghe cái câu tiếp theo và mọi người hãy gõ cái phần mà mọi người nghe được câu tiếp theo cho mình nha. There was a guy, and his name was George. And George, of course, had a problem. Had a problem. What was his problem? What were his problem? Well, in fact, George had two problems. Well, in fact, George had two problems. Not just one problem. Not just George one had problem. two problems. George had two problems. Rồi mọi người nghe được những cái keyword không nào? Bây giờ mọi người chỉ cần gõ cho mình những cái keyword. Okay. Cái câu hỏi là what were his problem, mọi người có thể bỏ qua. Mình sẽ nghe cái keyword là gì? What was his problem? Okay. And the next. Okay, nè. Two problems. Oh no. Not just one problem. George had two problems. Mọi người nghe được không? Not just one problem. George had two problems. Two problems. In fact, he had two problems. Yeah. In fact,
He had two problems. Okay, very good. Bạn Thành nghe rất là tốt ha. Nếu bạn Trường không nghe được cũng không sao ha. Để nghe đi nghe lại nhiều lần mình biết. Nè mọi người nghe này ha. There was a guy and There his was a name was guy. George. His name was And George. George, of course, had a problem. Okay. What was his problem? Problem. I don't know. Well, in fact, George In had fact, two problems. George had two Oh, problems. no. Not just Oh. one problem. George had two problems. How many problems did he have? Nào mọi người nghe được câu hỏi đó không? How many problems did he have? How many problems did he have? Nào bạn Thành với bạn Trường trả lời cho mình nghe nào. How many problems did he have? How many problems did he have? How many problems did he have? Nào mọi người nghe là phần trên rồi nào. In fact, George had two problems. Bạn Trường nghe được cái phần keyword. Thì bây giờ mình hỏi các bạn này, how many problems did he have? Mọi người nghe thấy chuyện đó không? How many problems did he have? Rất là nhanh. How many problems did he have? Thì mình sẽ trả lời ngay. Yeah, đúng rồi, two problems. Bạn Trường, bạn Thành trả lời là he had two problems. Two problems. Okay. Đó, mọi người nghe rất là tốt. Chỗ mọi người có đang mưa không? Chỗ đang mưa to quá. Not just one problem. George had two problems. How many problems did he have? Yeah, two, right? George had two problems. Okay. Nào, mọi người, hãy cùng trả lời câu này cho mình nè. How many, what were his first problem? Okay, you know, he had two problems, right? So I'm asking you the question. What was his first problem? Now look at it. Look at this picture. Look at this picture. Look at this picture. What was his first problem? Can you guess his first problem? Okay, can you think about something? Think about something. Look at this picture. What was his first problem? What was his first problem? Now, he had two problems. So what was his first problem? Two. George had two problems. What was his first problem? Mọi người có nghĩ được không? Mọi người nghĩ là cậu ấy có vấn đề gì? Vấn đề đầu tiên của cậu ấy là gì không? What was his first problem? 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 Well, his first problem is you don't know. Can you guess? Ok, các bạn không biết hả? Các bạn không biết các bạn thể trả lời là I have no idea. His friend don't like him. Good. Bạn Thư. Oh, welcome bạn Thư ha. Nãy giờ mình mới để ý bạn Thư mới vô. He don't like the girls. Ok. Bạn Thư trả lời là his friends don't like him. Bạn Thành trả lời là he doesn't like girls. He doesn't like girls. Good. That's a good answer, I think. Very interesting answer. Ok. Rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe coi thầy AJ sẽ đưa cho chúng ta thông tin gì về cái vấn đề của anh chàng này nha. Mời cùng nghe nha. Well, his first problem was that girls always laughed at him. Mọi người nghe được không? Well, his first problem was that girls always laugh at him. Thì nào rất là chậm cho mọi người luôn đó. Well, his first problem was that
girls always laugh at him. The girls always laughed at him. Yeah. Rồi. Bạn thành kỹ năng nghe rất là tốt luôn á. Very good. Ooh, that's not a good problem. Nghe câu tiếp theo không? Rồi câu đầu tiên là mình nghe là gì? Girls always laughed at him. Yeah, bạn Trường nghe luôn. That girls. Thêm mét nha mọi người. Girls always laughed. Thì cái này á, nó đang là thì quá khứ cho nên là chữ laugh mình sẽ chia thành ed ha. Nó sẽ có ed. Laugh. Đọc sẽ là bình thường mà không có ed sẽ đọc là laugher ha. Laugh. Nhưng mà mình có ed mình sẽ đọc là laugher. Laughed. Yeah. The first problem is the girls always laughed at him. Mình có thể đọc nối thành laughed at him. Đó. Bây giờ mình sẽ nghe cái phần sau của cái chữ này ha. Nghe phần sau. Well, his first problem was that girls always laughed at him. Ooh, that's not a good problem. Ooh, that's not a good problem. Can you hear that? Mọi người nghe được không? Ooh, that's not a good problem. Was that a good problem or a bad problem? Mọi người thấy cái bài này không? Cái bài này nó có cái điểm hay là chúng ta sẽ được, nó hơi giống cái phần đầu của cái file bài trước The Spider đúng không? The Spider cũng he has a problem, right? Cannot swim. That is his problem. Cái bài này mình cũng được học cái kiểu đó, problem. Đó. Nó sẽ giúp cho mình ôn tập những cái gì mình đã học bài trước đó. Nghe có vẻ khó nha. Nghe có vẻ khó, câu này mọi người nghe có vẻ khó. Đây. Well, his first problem was that girls always laughed at him. Oh, that's not a good problem. Đây phần AJ nói nè. Người nghe lại nha. Lại nha. Well, his first problem was that girls always laughed at him. Laughed at him. Ooh, that's not a good problem. Ooh, that's not a good problem. Này, bây giờ mọi người hãy trả lời câu hỏi này xem. Trả lời câu này nha. Trường, the girl always. Thư, the first problem is the girl always laughed at him. Ok. Nào, mọi người ơi, trả lời câu này nào. Who always laughed at George? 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 Boys? Men? The teacher? Kids? Or girls? Who always laughed at George? Who? That girls behind him. Yeah. Okay. So the question is, who always laughed at George? Boys, teachers, girls, and yeah, bạn Trường trả lời đúng rồi nè. Bạn Thư tham khảo câu trả lời của bạn Trường nha. Câu Thư của đúng cũng đúng nhưng mà nó không có đủ cái ý của nó. The girls always laughed at George. That girls always laughed at George. Yeah, đúng rồi ha, laughed at. Mọi người có thể đọc nối cái laughed at George. Laughed at George. Thì nối cái chữ này sang này. Laughed at hoặc là laughed at. Chúng mình đọc sao cũng được. George. Đấy. Rồi, câu trả lời của chúng ta là girls, all girls. Yeah. Girls, all women. They all laughed at George. Tại sao ta? Đây là cái thông tin của chúng ta biết đúng không nào? Girls, all girls, tất cả các cô gái. Nói chung là trong trường học hay là ai á, tất cả các cô gái phụ nữ là đều là luôn luôn là cười nhạo.
cười nhạo. Cười nhạo, nói xấu về George. Nói chung là như vậy. Laugh at something means tức là mình cười nhạo, mình chế giễu, nói xấu người ta đó, nhưng mà như vậy. Laugh at George. Đó. Nào. Who always laughed at George? Nghe câu trả lời của thầy AJ ha. Girls. All girls. All girls. All women. All women. They all They laughed at all laughed at George. George. Câu hỏi tiếp theo nè. How often did girls laugh at George? Nào mọi người trả lời cho mình keyword nào. How often, trả lời keyword nha. Trả lời cho câu hỏi này. How often. How often that girls laughed at George. How often? Sometimes. Rarely. Usually. Often. Or always. Bạn Thành trả lời rất là nhanh. Yeah. Bạn bắt cái keyword rất là tốt luôn. Đúng rồi. Always. Every day. Bạn Trường trả lời là every day. Every day cũng được. Every day. Bạn Thư trả lời là always. Ok, very good. Mình nghe câu trả lời của thầy AJ nè. Nghe lại câu hỏi đi ha. Did girls laugh at George? How often How did often girls laugh at did George? girls laugh at George? Well, always. Well, always. Every time he Every talked to them. time he talked to them. They always laughed at him. Rồi, mọi người nghe phần sau không? Always. Every time he talked to them. Like, they always laughed at him. Mọi người nghe phần sau không? Every time he talked to them. He talked to them. Tức là cứ mỗi lần mà nói chuyện với người ta, những người phụ nữ, những người con gái thì they always laughed at him. Đó. Nghe lại ha. Every time he Every talked to time them. he talked to them. They always They laughed at him. always laughed at him. What did Đấy, mình thấy không? Well, always, every time he talked to them. He talked ha. Talk này là talked. Every time he talked to them. They always laughed at him. Laughed at him. Laughed at. Laughed at. Laughed at him. Not laughed at. Every time he talked to them. Cái chỗ này mình có thể đọc nối thành talk to them. Talk to them. Đọc khá là khó chỗ này. Every time he talked to them, they always laughed at him. Bây giờ mình nghe câu hỏi nè. they always do? What did they always do? Okay, can you hear that? So every time he talked to them, they always laughed at him. What did they always do? Bạn Trường gõ lại nhưng rất là tốt, đúng rồi ha. Nào bây giờ trả lời câu hỏi nè. What did they always do to George? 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 What did they always do? They always. Why? They always laughed at him. Yeah, bạn Trường, bạn Thành trả lời rất là nhanh ha. Đó, trả lời nhanh nhất. Trường, they always laughed at him. Yeah, they always laughed at George. Yeah, very good. Các bạn rất là tốt ha. Đó, mình vừa nói bằng miệng, mình gõ câu trả lời nha. Nhớ nha. They always laughed at him. Đừng có để ý những người xung quanh thấy mình vừa nói vừa gõ hay là gì đó. Sao cả. Quan trọng là mình tiếp thu được cái phần học á. They laughed at him. They always laughed at him. They always laughed at George. That's right. Đúng rồi. Thấy chưa? Các bạn trả lời đúng y chang thầy AJ luôn. Bạn Thư cũng trả lời đúng rồi đó. Đó, đúng rồi. Ok, bây giờ mình đã nghe cái phần thứ nhất là gì? George. There was a guy, his name was George. He had two problems, right? He had two problems. So his first problem was that girls always laughed at him.
Okay. That's not a good problem. Đó, mình nhớ câu chuyện, mình có thể ngồi mình kể lại câu chuyện, mình nói như vậy đó mọi người, mọi người thấy mình nói không? Mình sẽ nói như vậy. Nó sẽ giúp cho mình suy nghĩ bằng tiếng Anh. Đó, và các bạn thấy mình nói nhanh hơn không? Không có cần phải dịch ra tiếng Việt, bởi vì mình hiểu nó nghĩa tiếng Anh luôn. Cho nên mọi người thấy mỗi khi mình dịch cái gì ra tiếng Việt nó rất khó. Thì mình không học kiểu dịch. Ha. Rồi, bây giờ mình sang cái phần tiếp theo của câu chuyện nha. Mọi người hãy cố gắng nghe phần này và ghi ra cái thông tin mọi người nghe được nha. Well, the second problem was that he loved Angela. Nghe được không? Mọi người nghe được không? Nghe lại nha. Well, the second problem was that he loved Angela. Okay. His first problem was that girls always laughed at him. So, second problem, nghe được không? Second problem thì gì nào? Cái này hơi khó nghe. Thấy chưa, lần này mình sẽ khó hơn, mình tăng độ khó để mình che hết cho các bạn nghe luôn. Đó, xong các bạn sẽ ghi ra những cái gì các bạn nghe được. Ghi keyword thôi cũng được ha, mọi người ghi được những cái chữ mọi người nghe cũng được. Còn thiết là ghi hết. Sai thôi, không sao cả. Problem, bạn Trường nghe được chữ problem. Love Angela. Wow, bạn Trường nghe được keyword rồi nè. Nghe được vấn đề. Nghe được là love Angela. Very good. Bạn Thư nghe được chữ love. Very good. Đó, đúng rồi, mình nghe keyword là được rồi ha. Sau này mình nghe nhiều mình sẽ biết. Đó. Rồi, nghe lại nha, một lần nữa nha. Well, the second problem was that he loved Angela. Đó, thì mình sẽ nói cho các bạn câu trả lời nha. Đó là, well, second problem. We have first problem, right? Mình có cái vấn đề đầu tiên rồi đúng không? Nào, well, second problem was that he loved Angela. Mọi nghe được không? Well, second problem was that he loved Angela. Well, not what. Well, chữ well á, tức là cái chữ well nó có nghĩa là cái second problem là kiểu vậy á, chữ well. Chẳng hạn như mình hỏi các bạn là cái gì đó thì mình nói sẽ là well, I don't know kiểu vậy. Well, kiểu vậy á ha. Well là một cái gì đó nó là giống như là cái gì đó trong khi mình nói chuyện á, mình bạn Thành nghe được nè. The second problem was that he loved Angela. Yeah. Cái chữ love mà trong quá khứ mình sẽ đọc là loved. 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 Loved Angela. Yeah, good. Các bạn tham khảo cái phần trả lời của bạn Thành nha. Thực ra thì là well. Well, chữ well nha mọi người. Well. Đó. Bạn Thư trả lời lại này. Well, second problem was that he loved Angela. Yeah. Bạn thấy tổng hợp cái câu trả lời lại thì bạn Thư đó. Bạn Thư trả lời đúng rồi đó. Well, second problem was that he loved Angela. Mọi người nghe cái câu trả lời của thầy ấy anh này anh cực kỳ yêu cái cô này luôn. Loved. Yêu say đắm luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ nghe câu tiếp theo nha. And of course, Angela was a girl. Mọi nghe không? And of course, Angela was the girl. Was a girl. And of course, Angela was a girl. And of course, Angela was a girl. And of course, Angela was a girl. Đúng rồi, bạn Thành nghe được rồi. Bạn Trường ghi lại ha, thì không có chữ what trong đó nha bạn Trường. Well, second problem was that, chứ không có chữ what ha. Câu này không phải là câu hỏi mà là một câu thông tin. Không có chữ what đúng chưa?
And of course, Angela was the girl. Yeah, bạn Thành trả lời đúng nè. Bạn Trường cũng trả lời đúng luôn. Đúng rồi ha, mình hỏi lên cho mọi người. Bạn Thư chắc cũng trả lời. Câu này dễ mà đúng không? Đấy nè. Well, the second problem was that he loved Angela. And of course, Angela was a girl. Chứng tỏ là anh này anh thẳng đúng không các bạn? Anh công. Anh này là anh có một cái vấn đề là gì các bạn? Anh ấy á, he has a problem that girls always laughed at him. But, you know, the second problem, he loved Angela. He loved Angela. Con gái thì luôn luôn cười vào anh ta, chế giễu anh ta, nhưng mà anh ta đang rất là yêu thương Angela, say đắm, rất là say đắm Angela. Và Angela là một cô gái. Như vậy là gì các bạn? Anh này anh có một cái vấn đề rất là lớn đúng không nào? George had a very big problem, right? Very big problem. I believe he afraid the girl. Đó. Bây giờ nè mọi người nghe câu hỏi và trả lời cho mình nha. Well, second problem. Who did George love? Okay. Bạn Thư, maybe he looks like female. Nào, bây giờ mọi người trả lời câu này nè. Who? Who did George love? Nào. Right, why the keyword? Who did George love? Who did he love? Who did he love? He loved Thư. He loved Thành. He loved Trường. Oh, he's loved Angela. Yeah. Yeah, he's loved Angela. He loved Angela. Huh? He loved Angela. George loved. Yeah, bạn Thư trả lời câu đầy đủ. George loved Angela. Good. George love? Nghe câu trả lời của Hệ Jay ha. Angela. Angela. He loved Angela. He loved Angela. He wanted to impress Angela. Mọi người nghe được cái phần đó không? Câu tiếp theo này. Câu thông tin tiếp theo này. Statement này. He wanted to impress Angela. Nào. Nghe được không? Nếu mà mọi người nghe được hãy gõ ra. He. Mọi người nghe keyword cũng được. Nghe những cái chữ mọi người nghe cũng được. He wanted to impress Angela. Okay, so he loved Angela. He loved Angela. So he blah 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 Angela. Mọi người mà thích cái cô gái nào thì mọi người sẽ muốn làm gì? Muốn làm gì với cô đó? Để mà cô ấy thích mình. Bạn Trường nghe được là he wanted to blah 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 Angela. Bạn Thành nghe được nè. He wanted to impress Angela. Yeah, very good. Đúng không? Mình thích cô đó, mình thương cô đó. Mình muốn cô đó cũng thương mình thì mình phải làm sao? Mình phải làm cho cô đấy thấy ấn tượng đúng không? Ấn tượng với mình. Thì cái câu này là he wanted to impress Angela. Yeah, đúng rồi. Làm cho cô ấy ấn tượng với mình đó, gây ấn tượng đó. Anh ấy muốn gây ấn tượng với Angela. He wanted to impress Angela. Nghe lại một lần nữa ha. He wanted to impress Angela. He wanted to impress Angela. Yeah. Okay. Nào nghe tiếp ha. Bạn Thư nghe là he wanted to impress. Bạn Thư nghe được nhưng mà gõ cái chữ thì không đúng ha. Yeah, impress or impression. Yeah, good. Impress. Động từ còn impression là danh từ. Ok. Bạn Thành ghi đúng rồi đó. Bạn Thành ghi ra là gây ấn tượng đó. Rồi bây giờ mình cùng nhau nghe tiếp ha. Did he want Angela to like him? Okay, can you hear that question? Mọi người nghe được câu hỏi đó không? Nếu mọi người nghe câu hỏi đó, hãy trả lời. Did he want Angela to like him? Những cái bài này mình sẽ không có cho mọi người xem câu hỏi trước. Nghe luôn. Trả lời. Did he want Angela to like him? Câu nào?
Did he want Angela to like him? Did he want Angela to like him? No. No or yes? Did he want Angela to like him? Bạn Thành trả lời là yes, he wanted Angela to like him. Of course, right? Obviously, because he loved Angela. Of course, he wanted Angela to like him. Of course. Mọi người trả lời rất là nhiều. Đương nhiên rồi, obviously, definitely. Yes, he wanted. Yeah, bạn Trương trả lời như vậy cũng rất là tốt. He wanted Angela to like him. Yeah, đúng rồi. Yes, he really, really wanted. Yeah, đúng rồi ha. Bạn Thư trả lời rất tốt. Đấy, đúng rồi. Nè, bây giờ mình cùng nghe câu trả lời của thầy AJ ha. Yes, he wanted to impress her. He wanted Angela to like him. He wanted Angela to think good things about him. Ồ, nghe được cái phần đó, câu thứ 3 đó. He wanted Angela to think good things. Cái chữ think good things about him. Nếu bạn nào mà đánh vần hay nói sai hai chữ think và thing, chữ đó khác nhau nha. He wanted Angela to think good things about him. To think good things about him. Mọi người nghe cái câu đó không? Mọi người ghi ra coi cái câu mình vừa nói á. He wanted and think good things about him. He wanted Angela to think good things about him. Bạn Thành ghi là he wanted Angela to think to think good things about him. Good think about him. Mọi người vẫn đang bị lộn này. Mình đọc lại một lần nữa nha. He wanted Angela to think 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 good things about him. Thì cái chữ think, suy nghĩ á, nó sẽ là think, cái chữ k đằng sau. Còn chữ cái gì á, chữ think, cái thứ gì đó, cái chuyện gì đó, things thì nó sẽ là thing, nó sẽ là ngờ ha, chữ ngờ ở sau cùng. Thing đó, thing âm mũi nha, chữ in nó là âm mũi. Thing thêm s vô nó là thing. Đây mình lên cho mọi người. Đấy nè. Yes, he wanted to impress her. He wanted Angela to like him. He wanted Angela to think good things, to think good things about him. He wanted to impress her. Đây là cái cụm mình thấy hay nè. Think good things about him. Ok, think good thing. Đúng rồi, bạn Thành gõ lại đúng rồi đó. Things tức là anh ấy muốn Angela suy nghĩ cái điều tốt đẹp về anh ta, điều tốt ta, ấn tượng bằng cách là làm sao cho cô đó có nghĩ những điều tốt đẹp về anh ta. Rồi nghe tiếp. About him. He wanted to impress her. Who wanted to impress Angela? Okay, can you hear that question? Mọi người nghe câu hỏi đó không? Nghe câu hỏi đó thì mọi người trả lời nha. Who wanted to impress Angela? Nào, trả lời câu hỏi này nào. Who wanted to impress Angela? Who wanted to impress Angela? Bắt keyword và trả lời ngay ha. Bắt được cái keyword của câu hỏi. Không cần thiết phải nghe hết. Bắt những cái keyword của câu hỏi đó thôi. Trả lời câu hỏi đó bằng cái keyword. Đúng rồi, bạn Thành trả lời là George. George wanted to impress Angela. Yeah, of course, right? Mình vừa nghe một cái statement là he wanted to impress Angela.
So who wanted to impress Angela? Of course, George. George. That is George. Yeah, đúng. That is George. George wanted to impress Angela. Để trả lời như vậy mọi người ha. Mình nhớ bỏ thêm emotion vô thì tự nhiên ra intonation. Cần thiết phải tập với intonation gì hết. Và đừng bao giờ là học mấy là cái từ này là nhấn âm một, cái từ này là nhấn dạng như là impress là âm hai hay gì. Có đâu. Đừng bao giờ học vậy hết. Mình không bao giờ học vậy. Vô một câu á, tự nhiên nó sẽ ra. He wanted to impress her. Mình không thể nào là he wanted to impress her được hết. Và thực ra không cần cái đó. Nhiều khi những cái từ mà nhấn âm một, nhưng khi mà vô một câu á, mình nói intonation và lên giọng xuống giọng, nhiều khi nó sẽ chuyển thành âm hai. Đừng có quan trọng quá cái phần mình âm để học kiểu cơ bản thôi. Nghe người ta nói sao mình bắt chước lại. Ok, mình lỡ mình mở câu hỏi luôn rồi. Bây giờ mọi người trả lời cho mình câu này nào. What did he want to do? What did he want to do? What did he want to do? He want to go to the theater? He want to swim across the Atlantic Ocean? He wanted to swim across the Atlantic Ocean? He wanted to practice at the YMCA pool. Mọi người nhớ mình vừa nói cái gì không? Mình vừa nói câu chuyện ngày hôm qua. Bạn Thư trả lời ngay lập tức. Bạn Thành cũng trả lời ngay lập tức. He wanted to impress Angela. Yeah, good. He wanted to impress Angela. Yeah, very good. Ok, bạn Trường. George wanted to impress Angela. He wanted to impress Angela. Yeah, good. Yeah, bạn Thành, bạn Thư và bạn Trường trả lời đều đúng hết. What did he want to do? Yeah, Đó, thì bây giờ nè, mọi người cùng mình nha. Cùng mình hãy nhớ lại câu chuyện này và mình cùng nói lại câu chuyện đến cái thời điểm này nha. Bây giờ mình sẽ nói trước cho mọi người. There was a guy and his name was George. Rồi gì nữa ta? George had two problems, right? His first problem was that girls always laughed at him. Oh, that's not a good problem. And his second problem was that he loved, and of course, Angela was the girl, and George wanted to impress Angela. He wanted Angela to think good things about him. Đó là câu chuyện của chúng ta đúng không nè? Câu chuyện của chúng ta đến cái thời điểm này rồi. Các bạn thấy không? Mình ngồi mình suy nghĩ và mình kể lại. Bây giờ các bạn hãy nhớ là mỗi lần mình học xong mình hãy cố gắng nghiệm lại coi mình học cái câu chuyện này bạn đến thời điểm này không, để giúp cho mình suy nghĩ bằng tiếng Anh và nói tiếng Anh. There was a guy named George. There was a guy, his name was George. Hoặc là mình có thể nói là there was a guy named George. He has two problems. He had two problems. His first problem was that girl always laughed at him. And the second problem, well, he loved and of course Angela was a girl, and George wanted to impress her. Wanted Angela to think good things about him. Yeah, đó là câu chuyện của chúng ta. Đến câu thứ tư và ngày mai ta sẽ tiếp tục học những câu tiếp theo và ôn tập lại câu trước đó nha mọi người. Đó, ok. Thì hôm nay mình cũng học với các bạn gần 1 tiếng rồi. Mọi người có câu hỏi gì không? Mình hy vọng là những cái ngày học này sẽ giúp ích cho mọi người cải thiện kỹ năng speaking, reading
writing, listening của mọi người. Nói chung là cải thiện đầy đủ 4 kỹ năng luôn. Ok, cảm ơn bạn Thành ha. Thank you so much. Cảm ơn các bạn rất là nhiều luôn á. Các bạn vô học với mình cũng có cái động lực giúp cho mình học mỗi ngày luôn. Đó là một cái chương trình mà mình ôn tập lại, cải thiện kỹ năng tiếng Anh của mình luôn, rồi học luôn. Nói chung là ta cùng nhau học, win-win ha. Ok, if you don't have any question, well, see you the next time. Bye for now. Đang tập mấy câu mà kiểu xin chào tạm biệt đó. Well, see you next time. I see you next time. Bye bye, bye bye mọi người nha. Ngon nha. Thanks for the lesson. Good night. Yeah, good night you too. Bye bye. Bye bye bạn Thành, với bạn Trường, với bạn Thư nha, những bạn đã học với mình. Những bạn học với mình từ những ngày đầu tiên. Ok, cảm ơn các bạn nha. Bye. See you tomorrow. See